Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của bản tin tuần này. Thịt gia cầm ngoại nhập khẩu ồ ạt, người chăn nuôi càng nuôi càng lỗ. Một lượng lớn các loại thịt gia cầm ngoại nhập khẩu ồ ạt về Việt Nam đang khiến cho người chăn nuôi không thể cạnh tranh, thậm chí rơi vào cảnh càng nuôi càng lỗ. Đã đến lúc cơ quan quản lý cần xem xét lại việc cấp quota cho thịt nhập khẩu. Trong giai đoạn giá cả leo thang như hiện nay, một số người tiêu dùng cũng chọn mua hàng đông lạnh nhập khẩu với giá chỉ bằng 1/2, thậm chí bằng 1/3 hàng trong nước. Thịt đông lạnh nhập khẩu không chỉ được bán trong các siêu thị mà còn được giới thiệu tràn ngập trên các trang mạng xã hội. Ngoài ưu điểm duy nhất là giá rẻ, người tiêu dùng không thể kiểm soát được chất lượng, nguồn gốc của những loại thịt này, dù người bán cam kết là hàng nhập từ Nga, Ba Lan, Canada. Thịt gia cầm giá rẻ cũng đang thẩm lậu ở Việt Nam với số lượng lớn. Hiệp hội chăn nuôi gia cầm Việt Nam cho hay, mỗi tháng có hàng chục nghìn tấn gà sống đẻ thải loại được nhập lậu qua biên giới vào nước ta. Đây là nguyên nhân xâm nhiễm các chủng virus cúm gia cầm thể độc lực cao và các loại dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm khác vào Việt Nam, đồng thời còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành chăn nuôi gia cầm trong nước. Ông Nguyễn Văn Ngọc, Chủ tịch Hiệp hội Gia cầm Đông Nam Bộ, bày tỏ nỗi lo lắng khi tình trạng nhập khẩu thịt đông lạnh gần như đang thả nổi. Doanh nghiệp muốn nhập về bao nhiêu cũng được, bất chấp các trang trại chăn nuôi, đặc biệt là chăn nuôi gà trong nước đang lỗ và tồn đọng hàng triệu con vì khó tiêu thụ. Bản tin tiếp theo, hộ chăn nuôi có thể bị loại khỏi cuộc chơi. Phát triển nóng, nhập khẩu ồ ạt đang khiến cho ngành chăn nuôi gia cầm lao đao do tổng nguồn cung vượt cầu quá lớn. Người chăn nuôi gia cầm đang bị tác động nặng nề do giá gia cầm giảm mạnh. Hầu hết hộ chăn nuôi thua lỗ, đặc biệt là các hộ nhỏ lẻ có nguy cơ bị loại khỏi ngành sản xuất này. Theo Hiệp hội chăn nuôi gia cầm, suốt từ năm 2022 đến nay, giá bán gà luôn thấp hơn giá thành sản xuất. Cụ thể, giá thành nuôi gà ta ở mức 58.000 đồng trên kg, nhưng giá bán chỉ được 52.000 đồng, thậm chí có lúc xuống 50.000 đồng trên kg. Nguyên nhân của tình trạng này được cho là do tổng nguồn cung gia cầm đã vượt cầu quá lớn. Sức sản xuất trong nước cộng thêm với việc nhập khẩu ồ ạt bao gồm cả nhập chính ngạch và nhập lậu, khiến cho sản lượng thịt gia cầm không ngừng tăng trong khi sức mua không tăng. Không chỉ nhập khẩu gà giống mà lượng gà thịt nhập khẩu cũng lên tới 245.000 tấn năm 2022, chưa kể lượng nhập lậu không được thống kê. Do đó các chuyên gia cho rằng cần phải có biện pháp kiểm soát nhập khẩu và cơ cấu lại ngành chăn nuôi gia cầm. Chăn nuôi gia cầm vốn là sinh kế của hàng triệu hộ nông dân, vì thế cuộc cạnh tranh không cân sức với các doanh nghiệp lớn, rất cần những chính sách bảo vệ chăn nuôi gia cầm ở quy mô nông hộ. Tin tiếp theo, ngành heo tái cấu trúc trong cơn bĩ cực, thị phần đang rơi mạnh vào tay doanh nghiệp, giá quay về mốc 60.000 đồng trên kg. Nếu trước năm 2019, các hộ nhỏ lẻ chiếm đến 70% chăn nuôi, thì sau dịch tả lợn châu Phi vừa qua, con số này giảm mạnh. Số lượng nông hộ tại Việt Nam giảm gấp 5 lần, chỉ còn chưa đến 2 triệu nông hộ trong 10 năm gần đây. Sau khi chạm đáy 45.000 đồng trên kg, giá heo hơi đang dần hồi phục và có những phiên tăng tốt trong những ngày qua. Chốt phiên trong tuần, giá heo hơi trung bình ở mức 58.400 đồng trên kg, có nơi đã vượt mức 60.000 đồng trên kg, tăng 34% trong 2 tháng, so với mức thấp nhất hồi trung tuần tháng 3 năm 2023. Điều này đã được lãnh đạo doanh nghiệp kỳ vọng trước đó, bởi ngành heo có tính chu kỳ, chưa kể việc các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ dần bỏ đàn do không thể cầm cự, khiến nguồn cung khan hiếm đẩy giá heo tăng lại. Câu chuyện giá heo hơi lên 100.000 đồng trên kg như năm 2020 là hoàn toàn có thể. Hiện giá heo đang có xu hướng tăng tốt, nguyên nhân trong bối cảnh dịch tả heo châu Phi đang hoành hành trong thời gian qua. Tổng đàn heo Việt Nam bị hao hụt là 20-25%. Ngoài ra, giá heo giao dịch quanh vùng đáy đã khiến hộ nông dân bán ồ ạt và hạn chế việc tái đàn. Dưới tác động của dịch bệnh, dự báo cuối tháng 5 cho đến hết quý 2 năm sau, giá heo hơi bình quân sẽ rơi vào khoảng 60-65.000 đồng trên kg. Trong khi nguồn cung heo tiếp tục hạn chế trong thời gian sắp đến, cùng với sự hồi phục của tổng cầu, sẽ là chất xúc tác chính thúc đẩy giá heo hơi. Thưa quý vị và bà con, theo Cục Chăn nuôi, chó dữ như Pitbull sẽ được lấy ý kiến riêng để quản lý. Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra những vụ việc khiến người bị thương tích nặng, thậm chí là tử vong do chó Pitbull cắn. Vì thế, trong dự thảo về thông tư quản lý động vật khác, trong đó có chó mèo, Cục Chăn nuôi sẽ đưa ra các loài chó dữ như Pitbull vào dự thảo để lấy ý kiến. Theo đó, Cục Chăn nuôi sẽ xin ý kiến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các cơ quan đơn vị để đưa vào quản lý đối với chó dữ, động vật có thể gây nguy hiểm. Đơn vị sẽ căn cứ vào các văn bản quy định của pháp luật, dựa vào cơ sở khoa học, cơ sở thực tiễn và thông lệ quốc tế để làm sao đưa ra biện pháp quản lý đối với chó dữ nhằm giảm thiểu thiệt hại đáng tiếc cho người dân và cộng đồng. Theo quy định của pháp luật, người dân nuôi chó mèo nói chung và chó Pitbull nói riêng
phải khai báo với chính quyền địa phương, tiêm phòng dại theo quy định. Khi dắt chó ra ngoài đường phải có biện pháp phòng hộ như đeo dọ mõm, có người quản lý chó, và khi chó cắn người, chủ chó phải đền bù theo quy định. Tin tiếp theo, Vietstock 2023 tạo ra những giá trị mới cho ngành chăn nuôi Việt Nam. Ngành chăn nuôi Việt Nam vừa trải qua những năm tháng với nhiều biến động thăng trầm do các tác động của đại dịch Covid-19, thị trường toàn cầu đứt gãy, thiên tai, dịch bệnh bùng phát khiến giá cả leo thang, tạo ra nhiều khó khăn cho các doanh nghiệp và người chăn nuôi. Bước qua những khó khăn ấy, ngành chăn nuôi được kỳ vọng sẽ đón nhận những luồng sáng tích cực cùng chiến lược mới, tạo đà thúc đẩy sự tăng trưởng và phát triển mạnh mẽ cho năm 2023. Vietstock 2023, triển lãm quốc tế chuyên ngành chăn nuôi, thức ăn chăn nuôi và chế biến thịt sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 năm 2023 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Dự kiến sẽ thu hút 350 đơn vị trưng bày và hơn 11.000 khách tham quan thương mại và chuyên ngành dành cho các cá nhân, doanh nghiệp nằm trong chuỗi giá trị gồm chăn nuôi, thức ăn chăn nuôi và chế biến thịt tại Việt Nam và từ Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan cùng nhiều quốc gia khác trên thế giới. Vietstock 2023 là sự kiện toàn diện và độc đáo, nơi hội tụ, gặp gỡ, chia sẻ kinh nghiệm của các chuyên gia Việt Nam và khu vực, hoạt động trong chuỗi giá trị chăn nuôi, thủy sản, chế biến thịt, qua đó tìm ra những giải pháp và cơ hội mới. Đối với các doanh nghiệp, triển lãm chính là cầu nối để doanh nghiệp được kết nối, mở rộng thị trường, tìm kiếm đối tác, quảng bá thương hiệu và sản phẩm hiệu quả nhất. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con ở những bản tin tiếp theo.